Thưa quý vị, thị xã Phú Thọ được nhiều người trìu mến gọi là phố cổ của Phú Thọ. Trải qua biết bao biến thiên thăng trầm của lịch sử, từng địa danh, từng hàng cây, từng con đường vẫn toát lên vẻ đẹp cổ kính, bình yên, rất riêng, khiến bất cứ ai một lần ghé thăm nơi này sẽ nhớ mãi không nguôi. Cũng bởi lẽ đó, hình ảnh thị xã Trung Du đã khơi nguồn cảm hứng cho biết bao thi sĩ văn nhân để sáng tác nên những thi phẩm chan chứa ân tình, trong đó có tác giả Vũ Tuấn. Hướng đến kỷ niệm 120 năm thành lập thị xã Phú Thọ, mời quý vị và các bạn cùng đến với bài thơ về thị xã cùng anh. Tựa đề bài thơ như một lời mời gọi nhẹ nhàng mà tha thiết. Về thị xã cùng anh. Nghe thôi đã thấy xuyến sao bồi hồi và có chút tò mò, hiếu kỳ. Thị xã có gì hấp dẫn mà anh lại muốn em theo cùng? Câu trả lời được tác giả khéo léo hé lộ ở những dòng thơ mở đầu. Anh đưa em về thị xã quê ta, bên dòng Thao Giang chảy trong nỗi nhớ, con đường tuổi thơ bằng lăng tím nở, thương nhớ muôn đời từ những câu ca. Nhắc đến thị xã Phú Thọ là nhắc đến một vùng đất nằm bên dòng sông Thao đỏ nặng phù sa. Từ bao đời nay, Thao Giang cứ miệt mài bồi đắp để làm nên những bờ bãi xanh tươi, trù phú và nuôi dưỡng bao thế hệ lớn lên, trưởng thành. Bởi vậy, trong trái tim mỗi người con thị xã, nơi đây đó là máu thịt, là tuổi thơ, là niềm thương say dứt khôn nguôi. Tình yêu tha thiết ấy được cụ thể hóa trong khổ thơ tiếp theo. Anh đưa em về thị xã quê cha, thăm lại gốc đa, chợ mè, bến đá, cổ kính rêu phong, một miền yên ả, sao xuyến tâm hồn, thị xã quê ơi. Chỉ trong 4 câu thơ, nhưng cả chiều dài lịch sử của thị xã hàng trăm năm tuổi đã hiện lên thật đầy đủ và sinh động. Đó là cây đa, chứng nhân của những sự kiện quan trọng nhất trên mảnh đất bên dòng sông Thao, khẳng định tinh thần anh dũng, bất khuất, ý chí quật cường, sẵn sàng hy sinh bảo vệ tổ quốc của người thị xã. Đó là chợ mè, dấu tích của một phố thị sầm uất nhộn nhịp đang trên đà phát triển hội nhập nhưng không đánh mất những nét đẹp xưa vốn có. Đó là bến đá thân thương trong trí nhớ của mỗi người con xứ này. Tất cả đều toát lên dáng vẻ cổ kính, rêu phong, rất đỗi yên bình. Vẻ đẹp ấy khiến nhân vật trữ tình sao xuyến bâng khuâng, để rồi khắc khoải trong tiếng còi tàu xa vắng. Anh đưa em về, ta bước chung đôi, đô thị mới thênh thang con đường mới, cầu trắng xưa, chiều sân ga mãi đợi, tiếng còi tàu khắc khoải ở trong tim. Hòa vào nhịp bước đi lên của xã hội, thị xã cũng xoay mình đón nhận những điều mới mẻ để hiện đại hơn, văn minh hơn, tươi đẹp hơn. Nhưng điều trân trọng nhất là ở đó vẫn vẹn nguyên hồn cốt được kết tinh, lưu giữ trong trái tim của người dân xứ này. Anh đưa em về thị xã dịu êm, tìm mảnh trăng thơ, đêm miền ký ức, xa quê hương cứ bồi hồi trong ngực, nhớ lời ru, năm tháng gọi ta về. Những giá trị truyền thống hòa trong khát vọng vươn lên đổi mới đã làm nên một thị xã năng động, mạnh mẽ, riêng biệt. Rồi mai đây, nhà cửa khang trang, phố thị hiện đại, nhưng ẩn sâu trong đó mãi là một miền nhớ, miền thương vô bờ. Thưa quý vị, là những người bạn thân thiết, thấu hiểu nỗi niềm của nhau, nên ngay sau khi đọc được bài thơ về thị xã cùng anh của tác giả Vũ Tuấn, nhạc sĩ Bùi Hoàng Uyên Minh đã phổ thành ca khúc cùng tên. Ý nhạc lời thơ hòa quyện tạo thành một khúc ca mượt mà lắng đọng về thị xã Trung Du yêu dấu. Mỗi khi bài hát cất lên, trái tim những người con xa quê lại rưng rưng niềm xúc động. Trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe ca khúc về thị xã cùng anh, sáng tác Bùi Hoàng Uyên Minh, phổ thơ Vũ Tuấn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị. Xã quê ta, nơi dòng Thao Giang trong mát hiền hòa, nơi có con đường bằng lăng thua
thuở nhỏ thương nhớ muôn đời từ những câu ca. Anh đưa em về thị xã quê cha, thăm lại gốc đa bên đá chợ Mè, sẽ thấy một vùng rêu phong cổ kính thị xã quê mình như một bài ca. Đây quê ta, đất trời bao la, dù có đi xa vẫn nhớ quê nhà, nhớ tiếng còi tàu sân ga lòng sao xuyên cầu trắng xưa, ai đứng đợi chờ ai. Ơi quê ta, đất trời bao la, đô thị khang trang thanh thang những con đường, một mảnh trắng treo mênh mang niềm ký ức thị xã ơi, yêu mãi trọn. Mảnh trắng treo mênh mang niềm ký ức thị xã ơi, yêu mãi trọn muôn đời. Đây quê ta, đất trời bao la, dù có đi xa vẫn nhớ quê nhà, nhớ tiếng còi tàu sân ga lòng sao xuyên cầu trắng xưa, chờ ai. Ơi quê ta, đất trời bao la, đô thị khang trang thanh thang những con đường, một mảnh trắng treo mênh mang niềm ký ức thị xã ơi, yêu mãi trọn mãi.